Một chàng trai 24 tuổi ngồi trên tàu hỏa, nhìn qua cửa sổ và bất ngờ hét lên: "Bố ơi, nhìn kìa, cây cối đang lùi lại phía sau kìa." Người cha ngồi cạnh, mỉm cười, nhưng một cặp đôi trẻ ngồi gần đó nhìn anh với ánh mắt thương hại, không thể không buông lời. Thật không hiểu sao, anh ấy đã 24 tuổi mà vẫn hành động như vậy. Sao ông không đưa con đi bác sĩ để kiểm tra? Vị cha khẽ gật đầu, tiếp tục nhìn ra cửa sổ, không phản ứng gì. Lát sau, chàng trai lại kêu lên đầy phấn khích: "Bố ơi, nhìn kìa, mây đang đuổi theo chúng ta." Cặp đôi trẻ không thể kiềm chế, quay sang người cha. "Ông không lo lắng sao? Tại sao không đưa con trai đi khám bác sĩ giỏi?" Người cha nhẹ nhàng đáp, giọng đầy kiên nhẫn. "Chúng tôi vừa từ bệnh viện về. Con trai tôi mới được chữa khỏi bệnh. Anh ấy đã mù bẩm sinh suốt 24 năm qua, và hôm nay lần đầu tiên anh ấy nhìn thấy thế giới xung quanh." Mọi người im lặng, không ai nói thêm lời nào. Những lời họ vừa nghe làm cho họ ngượng ngùng, nhận ra rằng sự hiểu lầm của họ không chỉ khiến họ đánh giá sai về một người, mà còn là một lời nhắc nhở về sự thận trọng trong việc phán xét người khác. Mỗi người đều có câu chuyện riêng. Đừng vội vàng đưa ra phán xét. Điều quan trọng là luôn nhìn nhận mọi thứ từ nhiều góc độ, bởi đôi khi sự thật có thể vượt xa tưởng tượng của chúng ta. Một người đàn ông có một con lừa yêu quý, nhưng một ngày nó vô tình rơi xuống một vực sâu. Anh ta cố gắng hết sức để cứu nó, nhưng mọi nỗ lực đều vô vọng. Cuối cùng, anh quyết định chôn sống con lừa vì nghĩ rằng nó không thể nào thoát được. Anh bắt đầu đổ đất xuống, nhưng thay vì bị vùi lấp, con lừa lại làm điều bất ngờ. Nó rũ bỏ đất và bước lên. Mỗi lần đất đổ xuống, con lừa lại rũ bỏ và vươn lên, càng lúc càng cao hơn. Cứ thế, nó tiếp tục bước lên trên đống đất đổ xuống. Dần dần, con lừa đã vươn lên được khỏi vực thẳm và bước ra khỏi nó. Cuối cùng đến được một đồng cỏ xanh mướt. Con lừa đã không bị đánh bại bởi những khó khăn, mà trái lại, nó đã học cách dùng chúng làm bước đệm để vươn lên. Câu chuyện này là một lời nhắc nhở rằng trong cuộc sống, khó khăn, thử thách là điều không thể tránh khỏi. Thay vì cho phép chúng vùi dập chúng ta, nếu biết cách đối mặt và học hỏi từ chúng ta có thể vượt qua và đạt được thành công. Chúng ta không phải là nạn nhân của hoàn cảnh, mà là người quyết định cách mình phản ứng với nó. Khi biết cách rũ bỏ gánh nặng và bước lên, chúng ta sẽ tìm được đồng cỏ xanh của chính mình. Câu chuyện về những con voi này mang một thông điệp sâu sắc về sức mạnh của niềm tin và cách mà chúng ta thường bị giới hạn bởi những sợi dây vô hình mà chúng ta tự tạo ra trong tâm trí. Khi người đàn ông đi ngang qua đàn voi, anh ta không thể hiểu tại sao những sinh vật khổng lồ này không thể thoát ra khỏi sợi dây thừng mỏng manh. Nhưng khi người huấn luyện giải thích rằng từ khi còn nhỏ, chúng đã bị buộc chặt bằng sợi dây tương tự và bị huấn luyện để tin rằng chúng không thể thoát ra, mọi thứ trở nên rõ ràng. Những con voi, dù có sức mạnh to lớn, nhưng lại tin rằng mình không thể làm gì để thay đổi tình hình. Chính niềm tin này đã khiến chúng không cố gắng thoát ra, mặc dù chúng hoàn toàn có thể. Câu chuyện này giống như một phép ẩn dụ về cuộc sống của con người. Có bao nhiêu người trong chúng ta, giống như những con voi, đã từng thất bại một lần và rồi tự xây dựng niềm tin rằng mình không thể thành công nữa. Chúng ta có thể đã bị buộc bởi những thất bại trong quá khứ, tạo ra những giới hạn trong tâm trí mình và không dám thử lại. Tuy nhiên, điều quan trọng là thất bại không phải là dấu chấm hết, mà là một phần của quá trình học hỏi và trưởng thành. Mỗi lần vấp ngã, chúng ta có thể đứng lên mạnh mẽ hơn, học hỏi từ kinh nghiệm và tiếp tục tiến bước. Nếu chúng ta nhận ra rằng những giới hạn mà chúng ta tự đặt ra chỉ là sợi dây thừng vô hình, chúng ta sẽ có thể vượt qua và vươn tới những thành công lớn hơn trong cuộc sống. Vì vậy, giống như những con voi, đừng để quá khứ hay những thất bại trước đây cản trở bạn. Hãy nhớ rằng bạn luôn có khả năng vượt qua và thay đổi cuộc đời mình.